Cập nhật tình hình xung đột ở Đông Âu, CNN đưa tin thế trận Donetsk bế tắc, bùng nổ giao tranh chiến hào và tấn công tầm xa. Cựu Thủ tướng Anh nêu sự kiện khiến trò chơi của ông Putin ở Ukraine kết thúc. Đó là gì? Đáng chú ý, Nga tố NATO dùng toàn bộ hạ tầng quân sự tiếp sức Ukraine chống Nga. Quan hệ tam cường Mỹ-Nga-Trung căng thẳng. Đại sứ Nga nói Mỹ mắc sai lầm chiến lược khi kích động xung đột với hai cường quốc hạt nhân. Mỹ cảnh báo nhà máy Trung Quốc được xây gần căn cứ không quân là mối đe dọa. Philippines cho phép Mỹ tiếp cận thêm 4 căn cứ quân sự giữa căng thẳng với Bắc Kinh. Mỹ nói gì sau khi bị Triều Tiên tố chạm đến lằn ranh đỏ cực độ? Quân đội Myanmar kéo dài tình trạng khẩn cấp thêm 6 tháng, Nhật chỉ trích. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Mở đầu bản tin tiếp tục là cập nhật diễn biến xung quanh xung đột ở Đông Âu. Thưa quý vị, hôm 2 tháng 2, CNN đã đăng bài viết cập nhật tình hình tại thị trấn Krasnohorivka thuộc tỉnh Donetsk của Ukraine. Trong đó thì các khu chung cư được xây dựng từ thời Xô Viết trở nên ảm đạm, hầu như không người ở, lâu lâu chỉ có vài cư dân qua lại. Các dãy nhà ở rìa phía nam của thị trấn bị thiêu đốt, cửa sổ vỡ tan và các mái hiên bị cắt xén, đung đưa trước gió. Quảng trường trung tâm trở nên hoang lạnh. CNN ghi nhận một số người dân di chuyển chậm chạp trên vỉa hè đóng băng đến một cửa hàng nhỏ hiếm hoi còn mở cửa. Một người đàn ông chở đống củi trên xe đạp giữa thời tiết buốt giá. Sau đó, tên lửa Nga nổ tung trên bầu trời. Đây vốn là lời nhắc nhở về mối đe dọa luôn hiện hữu từ lực lượng Nga. Theo CNN, trong khi mọi sự chú ý đổ dồn vào thành phố Bakhmut, Nga và Ukraine cũng giao tranh ác liệt ở nhiều nơi khác. Các khu vực phía nam và phía tây của thành phố Donetsk, đặc biệt là những thị trấn Krasnohorivka và Pulera, chiến sự vẫn tiếp diễn. Các cuộc chiến tổng lực kết hợp giữa giao tranh chiến hào và tấn công tầm xa đã được thúc đẩy giữa bối cảnh lực lượng Nga-Ukraine đều đang nỗ lực thăm dò điểm yếu của nhau. Theo CNN, Nga đặt quyết tâm cao giành được các khu vực này để hiện thực hóa mục tiêu của Tổng thống Vladimir Putin là kiểm soát toàn bộ Donetsk. Thưa quý vị, theo ghi nhận của Reuters, ngay phía bắc Krasnohorivka, một hệ thống chiến hào kiên cố đã được quân đội Ukraine dựng lên với hầm sâu hơn 3 mét và dài hàng trăm mét, có nơi chỉ cách vị trí của quân đội Nga chừng 500 mét. Một chỉ huy Ukraine có tên là Bogdan mô tả tình hình đang được kiểm soát nhưng vẫn rất căng thẳng. Ông nói kẻ thù luôn ra sức tìm các yếu điểm của chúng tôi nhưng họ đã thất bại vì Ukraine có hàng phòng ngự vững chắc, mọi nỗ lực của đối phương đều bị đập tan lập tức. Viên chỉ huy nói rằng đơn vị của ông muốn giao tranh hơn là chờ thời cơ tấn công, vì điều đó sẽ làm suy yếu tinh thần của quân Nga. Trong khi đó, tại tâm điểm giao tranh Bakhmut, ông Yevgeny Prigozhin, lãnh đạo tổ chức lính đánh thuê Wagner của Nga cho biết, ở khu vực này vẫn chưa nằm trong vòng vây của lực lượng xứ Bạch Dương. Điều này khác biệt với tuyên bố từ phe ly khai thân Nga ở Donetsk. Theo TASS chia sẻ trên kênh Telegram của mình vào hôm 1 tháng 2, ông Prigozhin tuyên bố một khu vực được xác định là đã bị bao vây khi tất cả tuyến giao thông, tiếp tế hay hành lang sơ tán tại đó đều nằm trong tầm hỏa lực. Do đó, xét tình hình hiện tại, lực lượng Nga chưa siết được vòng vây ở Bakhmut. Hiện các trận chiến tại Bakhmut vẫn diễn ra ác liệt. Trước đó, lãnh đạo Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng Denis Pushilin báo cáo rằng lực lượng Nga đang triển khai thế gọng kìm, cắt đứt các tuyến đường tiếp tế của lính Ukraine. Ông cũng cho biết giao tranh cũng tiếp diễn ở ngoại ô các thành phố mà Kiev kiểm soát. Trong khi đó, ông Yan Kakin, cố vấn của ông Denis Pushilin nói rằng thành phố Bakhmut đang bị lực lượng Nga bao vây và áp sát. Phát biểu trên kênh truyền hình Rossiya 24, ông Kakin cho biết Bakhmut đang nằm trong vòng vây của lực lượng Nga, quân đội Ukraine đang áp sát thành phố. Giao tranh ác liệt, đôi bên đều nỗ lực kiểm soát đường cao tốc nối Bakhmut với Chasiovia. Đây là con đường duy nhất mà Ukraine có thể dùng để tiếp tế cho quân đội trong thành phố. Theo vị cố vấn, đường cao tốc đang nằm trong tầm hỏa lực của Nga. Các đoàn xe tiếp tế Ukraine đi qua khu vực này đều bị tấn công. Ông Kakin tự tin rằng quân đội Nga sẽ sớm kiểm soát hoàn toàn đường cao tốc quan trọng này. Thưa quý vị, theo Sky News, cựu Thủ tướng Anh Boris Johnson, người thể hiện sự ủng hộ nhiệt thành cho Ukraine trong cuộc chiến với Nga, đã có mặt tại Hội đồng Đại Tây Dương, một tổ chức tư vấn ở Washington DC, để thúc đẩy phương Tây tiếp tục hỗ trợ cho Kiev. Tại đây thì ông còn nêu một sự kiện có thể khiến trò chơi của Tổng thống Putin ở Ukraine chấm dứt. Đó là gì? Xin mời quý vị tiếp tục tìm hiểu. Sky News cho biết trong bài phát biểu gần đây, cựu lãnh đạo Anh Boris Johnson đã nói rằng không có lý gì để phương Tây trì hoãn viện trợ cho Ukraine. Thông điệp trên được đưa ra vài ngày sau khi Đức hứng phải vô số chỉ trích vì chậm chạp đưa ra quyết định cấp xe tăng cho Kiev. Ông Johnson nhấn mạnh các đồng minh phương Tây nên cấp cho người Ukraine những gì họ cần để kết thúc cuộc chiến này. Hãy lập tức viện trợ.
Cựu Thủ tướng nói thêm rằng Ukraine có thể giành lại hành lang ở miền nam Ukraine, nối Mariupol, Donbass và Crimea. Thắng lợi này sẽ chấm dứt xung đột. Nếu Ukraine có thể giành lại Melitopol, Berdyansk và Mariupol, thì trò chơi của Tổng thống Putin sẽ kết thúc, ông Johnson khẳng định. Mặt khác, vị cựu lãnh đạo nhấn mạnh, sẽ thật sai lầm nếu để ông Putin giành thắng lợi trong trận chiến ở nước láng giềng. Theo ông Johnson, điều đó sẽ tạo gánh nặng cho thế hệ tương lai vì họ sẽ phải bỏ ra chi phí khổng lồ để bảo vệ an ninh toàn bộ khu vực. Chiến sự ở Ukraine sôi sục, Bộ trưởng Quốc phòng Pháp Sébastien Lecornu đã tuyên bố Paris sẽ cấp cho Ukraine hệ thống radar có khả năng phát hiện tên lửa và máy bay không người lái, theo NHK đưa tin hôm 2 tháng 2. Thông báo trên được ông Lecornu đưa ra vào hôm 1 tháng 2 khi đến thăm nhà máy gần Paris với người đồng cấp Ukraine Oleksiy Reznikov. Trong cuộc gặp vừa qua, hai bộ trưởng đã ký thỏa thuận về việc cung cấp tổ hợp radar cảnh giới đường không tiên tiến Groundmaster 200, sau khi các công ty quốc phòng thông báo khả năng cung cấp những hệ thống trên. Ông Lecornu lưu ý rằng tổ hợp radar trên sẽ cho phép Ukraine chống lại các cuộc tấn công bằng máy bay không người lái của Nga. Theo vị bộ trưởng, Groundmaster 200 có tầm giám sát 250 km và là hệ thống duy nhất đủ bao phủ bầu trời thủ đô Kiev và các khu vực lân cận. Ông Reznikov đã cảm ơn Bộ trưởng Pháp và nói rằng nhiều người dân Ukraine sẽ được bảo vệ mạng sống nhờ sự hỗ trợ vừa qua của Paris. Ở diễn biến khác đáng chú ý, phát biểu trước báo giới hôm 1 tháng 2, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov đã nói rằng tất cả cơ sở hạ tầng quân sự của NATO, thậm chí cả vệ tinh của liên minh này, đều đang hoạt động suốt ngày đêm để chống lại Nga và mang lại lợi ích cho Ukraine. Theo TASS, ông Peskov đã nói rằng chúng tôi thấy toàn bộ cơ sở hạ tầng quân sự của NATO đang hoạt động chống lại Nga, bao gồm toàn bộ hạ tầng tình báo như các trinh sát cơ và các nhóm vệ tinh. Tất cả đang hoạt động 24/7 vì lợi ích của Ukraine. Theo vị phát ngôn viên, những hành động như vậy tạo ra tư thế thù địch mà Nga không thể nhắm mắt làm ngơ. Được biết, giữa lúc chiến sự căng thẳng, nhiều nước thành viên NATO đã hỗ trợ mạnh mẽ cho Ukraine. Đơn cử các nước đồng ý gửi dàn xe tăng chiến đấu chủ lực cho Kiev. Ukraine hiện đang nỗ lực kêu gọi phương Tây cung cấp thêm tiêm kích. Liên quan đến vấn đề này, theo Sky News, Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace đã nhấn mạnh không loại trừ bất cứ khả năng nào trong việc viện trợ. Tuy nhiên, ông lưu ý dù chưa có quyết định chắc chắn nào được đưa ra, nhưng ông không nghĩ rằng việc gửi máy bay phản lực là cách tiếp cận đúng đắn vào lúc này. Thưa quý vị, chiến sự ở Ukraine đã khiến quan hệ giữa hai ông lớn Mỹ-Nga thêm phần căng thẳng. Sputnik News đưa tin hôm 2 tháng 2, Đại sứ Nga tại Mỹ Anatoly Antonov đã nhận định Hoa Kỳ không sẵn sàng giải quyết xung đột ở Ukraine bằng giải pháp ngoại giao. Thay vào đó, Washington muốn duy trì căng thẳng ở mức có kiểm soát. Chia sẻ trên chương trình có tên là Trò chơi lớn, ông Antonov nhấn mạnh, hiện tại Mỹ không muốn giải quyết căng thẳng ở Ukraine thông qua ngoại giao. Họ đã dứt khoát nói rằng họ không thể dừng lại, họ phải tiếp tục tiến lên, trang bị cho quân đội Ukraine nhiều loại vũ khí khác nhau. Đối với tôi, có vẻ như đó là nỗ lực duy trì sức nóng từ cuộc chiến ở Ukraine một cách có kiểm soát. Vị đại sứ nói thêm, tôi nghĩ rằng người Mỹ nhận thức rõ rằng họ sẽ không thể giành chiến thắng nếu chỉ triển khai vũ khí và dùng Ukraine làm bia đỡ đạn. Đại sứ Nga lưu ý thêm rằng hiệp ước cắt giảm vũ khí chiến lược và hợp tác không gian là những lĩnh vực hiếm hoi mà Washington và Moscow vẫn còn đối thoại. Ông bày tỏ hy vọng Mỹ-Nga sẽ tiếp tục trao đổi thêm về việc bình thường hóa hoạt động của các đại sứ quán cả ở Washington và Moscow, sau khi đại sứ Mỹ tại Nga, Lynn Tracy, đến Moscow nhận nhiệm vụ. Ông Antonov cho biết thêm, có khoảng 40 nhà ngoại giao Nga đã phải rời đại sứ quán ở Washington, vài chục người nữa sẽ rời đi trước ngày 1 tháng 7. Được biết vào tháng 4 năm 2021, Nga đã trả đũa các biện pháp trừng phạt của Mỹ bằng cách trục xuất 10 nhà ngoại giao của Washington, đồng thời thêm Hoa Kỳ vào danh sách các quốc gia không thân thiện. Chuyển sang tin tức liên quan đến đồng minh thân cận của Nga. Thưa quý vị, TASS dẫn nguồn tin từ Bộ Quốc phòng Belarus cho biết là các lực lượng vũ trang nước này đã bắt đầu tự vận hành hệ thống tên lửa Iskander mà Moscow triển khai đến Minsk. Nguồn tin Bộ Quốc phòng Belarus cho biết các quân nhân Belarus đã bắt đầu vận hành hoàn toàn độc lập hệ thống tên lửa chiến thuật Iskander. Các binh sĩ đã trải qua khóa huấn luyện tại Liên bang Nga. Sau khi hoàn thành khóa học lý thuyết, các binh sĩ pháo binh đã trải qua khóa huấn luyện thực hành tại căn cứ quân sự của Belarus. Bộ Quốc phòng Belarus cũng lưu ý rằng các đội vận hành hệ thống tên lửa chỉ bao gồm các sĩ quan, binh sĩ và quân nhân chuyên nghiệp. Hồi cuối tháng 12 năm 2022, người đứng đầu bộ phận giáo dục tư tưởng của Bộ Quốc phòng Belarus, Leonid Kaczynski thông báo rằng các quân nhân, các đội vận hành hệ thống Iskander và hệ thống phòng không S-400 đã trải qua khóa huấn luyện tại các trung tâm huấn luyện quân sự chung Nga-Belarus. Liên quan đến căng thẳng giữa tam cường Mỹ-Nga-Trung, Điện Kremlin hồi tháng 1 tuyên bố quan hệ giữa Nga và Mỹ đang ở mức thấp nhất và những chỉ trích từ Moscow dành cho Washington vẫn không ngớt.
Phát biểu trên kênh truyền hình Channel One của Nga, Đại sứ Nga tại Mỹ Anatoly Antonov nhận định Mỹ đã phạm sai lầm chiến lược khi thực sự kích động xung đột với hai cường quốc hạt nhân là Nga và Trung Quốc, theo hãng thông tấn TASS ngày 2 tháng 2 cho biết. Đại sứ phát biểu, đối với tôi, có vẻ như Mỹ đã mắc một sai lầm chiến lược. Trên thực tế, họ đã bắt đầu xung đột với hai cường quốc hạt nhân, hay nói đơn giản, họ đang cố gắng chiến đấu trên cả hai mặt trận. Mọi người nên xem các bản tin do Lầu Năm Góc đưa ra thông qua các phương tiện truyền thông lớn của Mỹ. Trong đó họ tuyên bố rằng Washington chuẩn bị chiến tranh với Trung Quốc về vấn đề Đài Loan. Một lần nữa các lằn ranh đỏ đã được đề cập ở đó. Thẳng thắn mà nói, tôi khó có thể tưởng tượng được Mỹ sẽ bắt đầu hành động thù địch với Trung Quốc như thế nào về vấn đề Đài Loan. Ông Anatoly Antonov lưu ý. Những năm gần đây, Đài Loan luôn là vấn đề nóng trong quan hệ Mỹ-Trung. Trung Quốc coi Đài Loan là một tỉnh chờ thống nhất và tuyên bố sẽ dùng vũ lực nếu cần. Dù không thiết lập quan hệ chính thức với Đài Loan, Mỹ vẫn là bên cung cấp vũ khí chính cho hòn đảo. Những năm gần đây thì Mỹ đã tuyên bố rằng có nhiều thứ liên quan đến Trung Quốc gây ra mối đe dọa đối với an ninh quốc gia, từ dịch vụ Internet 5G của Huawei đến các viện khổng tử. Theo một quan chức cấp cao của Không quân Mỹ, mối đe dọa mới nhất là một nhà máy xay ngô mà một công ty Trung Quốc đang tìm cách xây dựng, cảnh báo được hãng tin Sputnik đăng tải vào ngày 2 tháng 2. Theo Sputnik, trong một lá thư gửi cho hai thượng nghị sĩ Mỹ của bang North Dakota, trợ lý lực lượng không quân Andrew P. Hunter đã cảnh báo rằng việc nhà máy có thể được xây gần căn cứ lực lượng không quân Grand Forks là một mối đe dọa đáng kể đối với an ninh quốc gia. Theo đề xuất, nhà máy sẽ được xây trên 300 mẫu đất cách căn cứ không quân khoảng 12 dặm. Chủ sở hữu là Vifang Group, một công ty Trung Quốc sản xuất phụ gia thực phẩm. Theo Sputnik, Vifang đã mua lại khu đất vào năm 2021 với giá 2,7 triệu đô la và dự án xây dựng sẽ tiêu tốn 700 triệu đô la. Sau khi lá thư cảnh báo được công bố, thống đốc bang North Dakota, Doug Burgum, ngày 1 tháng 2 thông báo dự án sẽ bị hủy bỏ và chính quyền bang sẽ hỗ trợ thành phố Grand Forks khám phá các cơ hội đầu tư khác. Ban đầu, thị trưởng Grand Forks Brandon Bochansky tỏ ra hoan nghênh với dự án trên vì nhà máy sẽ mang lại hàng trăm việc làm cho thành phố. Tuy nhiên, vào tháng 4 năm ngoái, một quan chức tại căn cứ không quân đưa ra cảnh báo rằng nhà máy có thể là bức bình phong để Trung Quốc bí mật theo dõi các tín hiệu từ căn cứ. Một số yếu tố nhạy cảm của Grand Forks bao gồm các thông số kỹ thuật liên quan đến hệ thống máy bay không người lái và sự tương tác của các máy bay với tài sản trên không gian. Thiếu tá không quân Mỹ Jeremy Force đã viết trong một bản ghi nhớ nội bộ. Theo ông, bất kỳ việc thu thập dữ liệu trên sẽ gây ra rủi ro an ninh quốc gia, gây thiệt hại cho các lợi thế chiến lược của Mỹ. Grand Forks từng là một căn cứ vũ khí hạt nhân lớn trong chiến tranh lạnh, nơi chứa cả máy bay ném bom B-52 và máy bay đánh chặn tên lửa chống đạn đạo mang đầu đạn hạt nhân. Ngày nay, nó đã biến thành một trung tâm ISR, tình báo, giám sát, trinh sát. Sau khi trung tâm mạng không gian mới đã được phê duyệt gần đây, trung tâm này sẽ trở thành xương sống cho tất cả các liên lạc quân sự toàn cầu của Mỹ. Tuy nhiên, Eric Chutoras, giám đốc điều hành của Vifang USA, công ty con của Vifang tại Mỹ, nói với giới truyền thông Mỹ rằng nhà máy sẽ không được sử dụng cho hoạt động gián điệp. Ông Chutoras nói, chúng tôi tuân theo luật pháp Mỹ, tôi là công dân Mỹ, tôi lớn lên ở đây và tôi sẽ không thực hiện bất kỳ hành động gián điệp nào hoặc liên kết với một công ty có hoạt động gián điệp. Và những đồng nghiệp của tôi cũng như vậy. Bộ Ngoại giao Trung Quốc ngày 1 tháng 2 thông báo họ phản đối các hành động phá hoại hệ thống không phổ biến vũ khí hạt nhân quốc tế. Tuyên bố được đưa ra giữa lúc các Bộ trưởng Quốc phòng Úc và Anh dự kiến thảo luận về thương mại, an ninh và kế hoạch cung cấp cho camera công nghệ về tàu ngầm hạt nhân. Hãng tin Reuters cho hay. Theo Reuters, các Bộ trưởng Ngoại giao và Quốc phòng của Úc sẽ thảo luận về thương mại và an ninh trong chuyến công du 2 ngày tới Anh, tham dự thượng đỉnh song phương thường niên vào tuần này. Động thái diễn ra khi London tìm cách xây dựng ảnh hưởng ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Các cuộc đàm phán sẽ đề cập đến an ninh khu vực, hành động hỗ trợ cho Ukraine và về Liên minh AUKUS, thỏa thuận ba bên giữa Mỹ, Anh và Úc nhằm cung cấp cho camera công nghệ chế tạo tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân. Theo Reuters, Úc dự kiến sẽ sớm công bố thiết kế hạm đội tàu ngầm hạt nhân mới vào đầu năm 2023. Cả Anh và Úc đều đang tìm cách củng cố quan hệ ở Thái Bình Dương khi ảnh hưởng của Trung Quốc gia tăng. Solomon và Trung Quốc đã ký một thỏa thuận an ninh vào năm ngoái. Ở diễn biến khác, Reuters đưa tin Philippines đã cho phép Hoa Kỳ mở rộng quyền tiếp cận các căn cứ quân sự của mình sau khi Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin đến Manila để đàm phán về vấn đề trên. Tuyên bố từ Bộ Quốc phòng của cả Mỹ và Philippines hôm 2 tháng 2 xác nhận Washington sẽ được phép tiếp cận thêm 4 căn cứ quân sự nữa của Manila theo thỏa thuận hợp tác quốc phòng tăng cường EDCA có hiệu lực từ năm 2014. Diễn biến trên xảy ra giữa bối cảnh các nước ngày càng lo ngại về các hành động quyết đoán của Trung Quốc ở vùng biển tranh chấp trên Biển Đông và cả đối với đảo Đài Loan. Được biết, EDCA cho phép Hoa Kỳ tiếp cận các căn cứ quân sự của Philippines để tiến hành các hoạt động huấn luyện chung, bố trí thiết bị quân sự, xây dựng cơ sở hạ tầng như đường băng, kho chứa nhiên liệu và nhà ở quân sự.
Tuy nhiên, EDCA không mở đường để quân đội Mỹ hiện diện thường trực tại các căn cứ ở Philippines. Theo ghi nhận của Reuters, bên ngoài doanh trại quân đội ở Manila, nơi diễn ra cuộc gặp giữa Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ và Philippines, hàng chục nhà hoạt động của nước sở tại đã biểu tình lên án các hiệp định quốc phòng mà họ cho là sẽ làm gia tăng căng thẳng trong khu vực. Liên quan đến căng thẳng ở bán đảo Triều Tiên, thưa quý vị, Bình Nhưỡng vừa qua tiếp tục nêu thông điệp khó chịu với các cuộc tập trận quân sự của Mỹ và đồng minh, gọi đó là hành động khiêu khích. Theo Reuters, hôm 1 tháng 2, Nhà Trắng đã bác bỏ cáo buộc của Triều Tiên và khẳng định Washington không có ý định thù địch với Bình Nhưỡng. Phát biểu trước báo giới, phát ngôn viên của Hội đồng An ninh Quốc gia Nhà Trắng John Kirby nhấn mạnh, chúng tôi đã nói rõ rằng chúng tôi không có ý định thù địch với Triều Tiên và đang tìm kiếm các biện pháp ngoại giao nghiêm túc và bền vững để giải quyết toàn bộ vấn đề mà cả hai nước và khu vực quan tâm. Bình luận của Nhà Trắng được đưa ra sau khi Bộ Ngoại giao Triều Tiên nói rằng các cuộc tập trận của Mỹ và đồng minh đã đẩy tình hình khu vực đến lằn ranh đỏ cực độ, đe dọa biến bán đảo Triều Tiên thành kho vũ khí chiến tranh khổng lồ, trung tâm của xung đột. Tuyên bố do hãng thông tấn nhà nước KCNA đăng tải cho biết, Bình Nhưỡng sẽ không quan tâm đến đối thoại nếu Washington còn theo đuổi các chính sách thù địch. Nhà Trắng đã nhắc lại Mỹ sẵn sàng gặp gỡ các đại diện của Triều Tiên với thời gian và địa điểm tùy theo Bình Nhưỡng lựa chọn. Ông Kirby nhấn mạnh, chúng tôi bác bỏ quan điểm cho rằng các cuộc tập trận chung của Mỹ và các đối tác trong khu vực là hành động khiêu khích. Đây là những cuộc tập trận thường lệ, hoàn toàn phù hợp với thông lệ trước đây. Mỹ đang tiếp tục hợp tác chặt chẽ với các đồng minh và đối tác để đảm bảo hòa bình và ổn định trong khu vực. Đồng thời chúng tôi sẽ tiếp tục hợp tác với các đồng minh và đối tác để thực thi đầy đủ các nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, phản ánh ý chí của cộng đồng quốc tế. Vị quan chức khẳng định. Truyền thông nhà nước Myanmar cho biết là quân đội nước này đã kéo dài tình trạng khẩn cấp thêm 6 tháng. Được biết lệnh này đã được áp dụng kể từ cuộc đảo chính quân sự diễn ra vào 2 năm trước. Theo NHK, hôm 1 tháng 2, chính quyền quân sự Myanmar đã tuyên bố có nhiều dấu hiệu bất thường trong cuộc bầu cử năm 2020, ghi nhận chiến thắng cho đảng mà bà Aung San Suu Kyi lãnh đạo. Tuy nhiên, họ không đưa ra bằng chứng cho tuyên bố của mình. NHK cho biết Myanmar vẫn đang trong tình trạng hỗn loạn. Các lực lượng ủng hộ dân chủ tự trang bị vũ khí và quyết chiến đấu để giành lại quyền kiểm soát đất nước. Một nhóm nhân quyền địa phương cho biết đã có gần 3.000 người thiệt mạng do các vụ trấn áp của quân đội. Cựu cố vấn nhà nước Aung San Suu Kyi vẫn bị giam giữ. Bà đã bị kết án tù kéo dài hàng thập kỷ. Các nhóm hoạt động quốc tế và chính phủ nước ngoài đã kêu gọi chính quyền quân sự trả tự do cho bà Suu Kyi. Quân đội Myanmar đã tuyên bố tổ chức một cuộc bầu cử vào tháng 8 tới. Tuy nhiên, chính quyền đã đưa ra quy định khiến đảng của bà Suu Kyi không đủ điều kiện để tranh cử. Được biết, trước khi chính quyền quân sự Myanmar gia hạn tình trạng khẩn cấp, Mỹ, Canada, Úc và Anh đã áp đặt các biện pháp trừng phạt mới đối với các thành viên chính phủ và các quan chức năng lượng của Myanmar. Phát ngôn viên Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ John Kirby cho biết, tình hình ở Myanmar tiếp tục trở nên tồi tệ hơn. Đó là lý do tại sao chúng tôi tiếp tục áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với 6 cá nhân và 3 tổ chức có liên quan đến nỗ lực mua vũ khí và tạo nguồn thu cho chính quyền quân sự. Bộ Tài chính Hoa Kỳ cho biết hoạt động xuất khẩu dầu khí đã giúp chính quyền quân sự kiếm được hơn 1 tỷ đô la doanh thu mỗi năm. Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã lên án kêu gọi các nước cùng nhau thúc giục chính quyền quân sự Myanmar thay đổi hướng đi. Hôm 1 tháng 2, các công dân ở Myanmar đã tổ chức một cuộc đình công thầm lặng vào ngày kỷ niệm 2 năm xảy ra cuộc đảo chính. Hầu hết các cửa hàng ở Yangon đã đóng cửa và giao thông trên các đường phố bớt đông đúc hơn thường lệ. Ngoại trưởng Nhật Bản Yoshimasa Hayashi cho biết ông quan ngại sâu sắc khi Myanmar kéo dài thêm tình trạng khẩn cấp, theo NHK đưa tin hôm 2 tháng 2. Cụ thể, ông Hayashi nói rằng quân đội Myanmar đã không hành động vì tiến bộ chính trị, đơn cử như trả tự do cho tất cả những người bị giam giữ, bao gồm cựu cố vấn nhà nước Aung San Suu Kyi. Ngoại trưởng Nhật Bản nói rằng Tokyo một lần nữa lên án mạnh mẽ tình hình bạo lực ở Myanmar khi nhiều thương vong tiếp tục xảy ra, dù cộng đồng quốc tế kịch liệt phản đối và kêu gọi chấm dứt các hành động cực đoan. Bộ trưởng Hayashi kêu gọi các bên liên quan kiềm chế bạo lực và nỗ lực tìm ra giải pháp hòa bình nhằm khôi phục sự ổn định ở Myanmar. Ông cho biết thêm Nhật Bản sẽ tiếp tục hỗ trợ nhân đạo cho người dân Myanmar. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác. Vào năm ngoái, thì Quốc hội Mỹ đã thông qua luật giảm lạm phát, đưa ra những biện pháp ưu tiên sản xuất và tiêu thụ hàng hóa sản xuất tại Mỹ. Tuy nhiên, thì động thái đã tác động đến quan hệ giữa Mỹ và Liên minh châu Âu. Reuters dẫn lời Thủ tướng Đức Olaf Scholz ngày 1 tháng 2 gọi các đề xuất của EU nhằm chống lại đạo luật giảm lạm phát của Mỹ là một bước đi đúng hướng. Các nước EU hoan nghênh cam kết chuyển đổi năng lượng của Mỹ. Tuy nhiên, họ lo ngại khoản trợ cấp của đạo luật trên cho xe điện và các công nghệ sạch sẽ gây bất lợi cho các công ty của EU. Ủy ban châu Âu vào ngày 1 tháng 2 đã vạch ra một kế hoạch để đảm bảo châu Âu có thể cạnh tranh với Mỹ với tư cách là trung tâm sản xuất các sản phẩm xanh như xe điện và giảm sự phụ thuộc vào Trung Quốc. Đối với tôi, cuộc tranh luận về đạo luật giảm lạm phát cũng là một động lực để châu Âu tiếp tục cải thiện hơn nữa các điều kiện đầu tư tại quê nhà.
Chủ tịch Ủy ban EU Ursula von der Leyen đã đưa ra những đề xuất quan trọng về vấn đề này. Tất cả đều đi đúng hướng. Thủ tướng Đức tuyên bố trong bài phát biểu tại Ansdorf, Tây Đức. Bình luận của nhà lãnh đạo được đưa ra trong một sự kiện ra mắt một nhà máy sản xuất chip trị giá 3 tỷ đô la. Tham gia sự kiện còn có Bộ trưởng Kinh tế Đức Robert Habeck. Ngày 1 tháng 2, hàng ngàn giáo viên, công chức và công nhân đường sắt đã xuống đường tuần hành ở London khi nước Anh đối mặt với cuộc đình công lớn chưa từng có trong một thập kỷ. Có tới nửa triệu công nhân được cho là bỏ việc trên khắp nước Anh và xứ Wales vì vấn đề lương thưởng. Trong khi đó, các công đoàn còn đe dọa sẽ gây ra nhiều gián đoạn hơn khi chính phủ nhất quyết từ chối yêu cầu tăng lương. Các cuộc biểu tình hàng loạt trên khắp nước Anh đã khiến các trường học đóng cửa, các dịch vụ đường sắt phải tạm dừng và buộc quân đội trong tình trạng sẵn sàng hỗ trợ tại các khu vực biên giới. Theo ước tính của các nhà lãnh đạo công đoàn, có tới 500.000 người tham gia đình công, gồm khoảng 300.000 giáo viên, 100.000 viên chức thuộc 120 đơn vị của chính phủ. Ngoài ra còn hàng chục ngàn giảng viên các trường đại học và nhân viên ngành đường sắt. Thủ tướng Rishi Sunak đã lên án cuộc đình công khiến cho hàng triệu trẻ em không được đến trường, làm gián đoạn cuộc sống của người dân. Tại Ai Cập, người dân bị ảnh hưởng bởi lạm phát đang đổ xô đến các chợ giảm giá chào mừng tháng Ramadan. Khu chợ đã mở cửa gần 3 tháng trước khoảng thời gian linh thiêng của người Hồi giáo, bắt đầu vào cuối tháng 3 năm nay. Đây được xem là nỗ lực của chính phủ nhằm giảm bớt áp lực từ việc giá lương thực cao kỷ lục. Theo Reuters, Bộ Cung ứng Ai Cập cho biết chương trình cung cấp các mặt hàng cơ bản với giá rẻ hơn sẽ kéo dài từ tháng 1 đến hết tháng 4. Các năm trước, sự kiện này thường chỉ diễn ra trong khoảng 3 tuần trước tháng Ramadan. Đây là thời điểm các gia đình tích trữ thực phẩm để chuẩn bị cho các bữa ăn giữa những lần nhịn ăn. Tại các chợ Ramadan, thông qua một số nhà cung ứng trên toàn quốc, các sản phẩm như bột mì, thịt và mì ống đã được giảm giá 25 đến 30%. Trong những tháng gần đây, đồng tiền bị phá giá và sự thiếu hụt nghiêm trọng đồng đô la đã khiến lạm phát ở Ai Cập gia tăng. Tình hình trên làm giảm khả năng chi tiêu của người dân sau nhiều cú sốc kinh tế. Theo Reuters, đồng bảng Ai Cập đã giảm gần 50% giá trị kể từ tháng 3 năm 2022. Lạm phát hàng năm đã tăng lên trên 20% ở mức cao nhất trong 5 năm, mặc dù người tiêu dùng cho biết giá các mặt hàng đã tăng mạnh hơn nhiều. Thưa quý vị, tại Syria, phương pháp chăm sóc da bằng chất nhờn ốc sên đang trở nên vô cùng phổ biến. Mỗi buổi chăm sóc da kéo dài 30 phút sẽ có giá khoảng 68 đô la Mỹ. Mohammed Al-Hafa và chị gái song sinh Juham đã mở một trung tâm thẩm mỹ ở Syria cung cấp dịch vụ chăm sóc da mặt bằng chất nhờn. Loại hình này đang ngày càng phổ biến ở quốc gia Trung Đông. Chia sẻ với Reuters, hai chị em Juham cho biết họ đã bắt đầu dự án vào năm 2022, lấy cảm hứng từ các quốc gia láng giềng khác, nơi mọi người đang tìm kiếm các phương pháp làm đẹp tự nhiên hữu cơ. Mohammed đã nhập trứng ốc sên bạch tạng và nuôi trong môi trường ẩm ướt. Giờ đây anh và chị gái đã trở thành chuyên gia chăm sóc da. Họ sở hữu 1.500 con ốc sên và còn cho các trung tâm thẩm mỹ mượn để các chuyên gia tiến hành các buổi chăm sóc da. Mohammed nói, chúng tôi muốn đạt đến trình độ chăm sóc da mà không phải sử dụng hóa chất. Tôi công nhận là mỹ phẩm hóa học đem lại hiệu quả, nhưng chúng không có tác dụng tốt bằng ốc sên. Theo Reuters, một buổi chăm sóc da kéo dài 30 phút có giá 300.000 lira, tương đương khoảng 68 đô la Mỹ. Mức giá này khá cao so với nhiều người dân ở đất nước đang đối mặt với khủng hoảng kinh tế như Syria. Dù vậy, Al-Hafa cho biết lượng khách hàng đang tăng lên mỗi ngày. Ốc sên bạch tạng được cho là có khả năng bài tiết chất nhờn giúp nuôi dưỡng làn da. Tuy nhiên, các chuyên gia và bác sĩ da liễu cho biết chưa có nghiên cứu khoa học quan trọng nào chứng minh lợi ích này. Đã có một số dấu vết cho thấy người Hy Lạp cổ đại nghiền ốc sên và dùng chất nhờn của chúng để chữa trị các tổn thương trên da. Gần đây, các sản phẩm có chứa chất nhờn của ốc sên ngày càng trở nên phổ biến ở các nước như là Pháp, Thái Lan, Chile và Ý. Tin tức vừa rồi đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.